Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 140, khi Vương Bình rời đi, Vương Lâm lần đầu tiên một mình uống rượu và chìm vào cơn say như một phàm nhân bình thường. Không lâu sau, tại phía Bắc Nhiệm Vân Tinh, một thế lực phàm nhân mang tên Thiên Hành Phái cũng đang trỗi dậy mạnh mẽ. Thủ lĩnh của giáo phái được ca tụng như một tiên nhân dáng thế, thanh khiết như tuyết, và bên cạnh hắn luôn có một bóng hồng đồng hành. Và đó không phải ai khác, người này chính là Vương Bình, người đồng hành bên cạnh hắn chính là Thanh Nghi. Dòng thời gian như nước chảy qua cầu, dáng vẻ của Vương Lâm ngày càng thêm già nua, cô độc giữa đại viện vắng lặng. Cùng lúc đó, Thiên Hành Phái, dưới sự dẫn dắt của Vương Bình, tông môn này đã trở nên bành trướng, bao phủ ba đại đế quốc trên Nhiệm Vân Tinh. Tại đô thành Đế Dương Quốc, Vương Bình ở tuổi 47, sau những cuộc chinh phạt về thắng lợi khi đập tan toàn bộ kẻ địch. Cuối cùng, Vương Bình đã đứng trên đỉnh cao danh vọng, khoác trên mình bộ long bào uy nghiêm, đứng bên trên đỉnh cao của quyền lực phàm trần. Trong những đêm thanh vắng, khi ánh trăng phủ xuống đại điện xa hoa, Vương Bình thường nhìn về phương xa và nhớ về phụ thân. Hắn không hề biết rằng, tại một tử quán nhỏ ở Kỳ Thủy Thành, Vương Lâm vẫn ngày ngày ngồi bên cửa sổ, dõi theo từng bước đi của con trai mình. Chẳng bao lâu sau, biến cố đã xảy ra khi Đế Dương Quốc triển khai tiêu diệt Thiên Hành Phái, châm ngòi trong một cuộc chiến loạn liên miên. Thế nhưng, chỉ trong vòng nửa tháng, Vương Bình đã lật đổ triều đại cũ, lập nên Thiên Hành Đế Quốc. Ngay sau đó, hai quốc gia còn lại là Đại Tần và Trần Vân cũng xé bỏ hiệp ước, liên thủ tấn công. Cuộc chiến có sự nhúng tay của các tu sĩ, nhưng chốc một Vương Bình mang ý chí sắt đá và sự can thiệp ngầm từ ba đại gia tộc Nhiễm, Tôn, Triệu, vốn nể sợ Vương Lâm, các tu sĩ đều phải bại lui, trả lại chiến trường cho người phàm. Còn Vương Lâm, trong thời gian đó, hắn vẫn duy trì nhịp sống đơn độc. Tại một tiểu lâu nhỏ, Vương Lâm bây giờ đang nghe người ta kể về vị hoàng đế của Thiên Hành Đế Quốc, đó chính là Vương Bình. Trưởng quầy và tiểu nhị quán thường nhìn ông lão tóc bạc uống rượu một mình mà lòng đầy thương cảm, cho rằng ông là một người già cô độc. Cảnh tượng Vương Lâm ngồi một mình ở tiểu lâu cứ thế qua đi. Cùng lúc đó, bên trong đại quân, ở một tòa trướng bồng màu vàng, Vương Bình ngồi ở vị trí trí tôn, nhưng tâm hồn lại chịu nặng sự mệt mỏi. Sau khi trở thành hoàng đế, hắn không hề cảm thấy thích thú, mà trái lại, những sự vụ rườm rà và trách nhiệm quốc gia khiến hắn khao khát hơi thở bình yên của quá khứ. Đang trong lúc Vương Bình suy nghĩ, Thanh Nghi bước đến bên cạnh, dịu dàng nhắc về dãy Kỳ Liên Sơn phía xa, nơi chứa đựng khởi nguồn của hắn. Đến đây, Vương Bình mới nhìn ngọn núi mờ ảo, nơi có người cha mà hắn hằng muốn chứng minh bản thân và cũng là nơi ẩn chứa sự thật về bản thân. Bởi vậy mà không lâu sau, rốt cuộc Vương Bình cũng trở về nơi mà khi xưa mình được sinh ra và lớn lên, trải qua biết bao hạnh phúc. Tại thôn Làng Nguyệt, nơi khói bếp vẫn vờn quanh, nhưng người đã đổi thay, ở nơi này vẫn bình yên như thế. Trong tình cảnh đó, Vương Bình bất ngờ gặp lại Chu Nhược Đồng, cô gái năm xưa từng thốt lời oán hận đối với mình. Bây giờ gặp lại, Chu Nhược Đồng giờ đã là người phụ nữ trung niên, bên cạnh nàng là một đứa con gái. Khi Vương Bình hỏi mới biết, đứa bé này không ngờ lại được nàng đặt với cái tên Hứa Niệm Bình. Cái tên ấy như một dấu gạch nối giữa hai thời đại, giữa tình yêu và sự hối tiếc. Cuối cùng, khi Vương Bình đi xa, chồng của Chu Nhược Bình mới tới. Đến đây, vị đại hán này mới hỏi vợ, tội gì nàng phải như vậy? Nghe vậy, Chu Nhược Đồng ngẩng đầu, khẽ mỉm cười đáp, có thể gặp lại được hắn, ta cảm thấy đủ rồi. Nói rồi, cảnh tượng lại qua đi. Sau khi gặp Chu Nhược Đồng, Vương Bình lại cùng vợ mình đi đến một tôn thái. Sau khi tế bái mộ tôn thái, Vương Bình quyết định làm xong mọi việc sẽ trở về Kỳ Thủy Thành để đối diện với người cha già. 3 tháng sau, bên trong Kỳ Thủy Thành bất chợt trở nên hỗn loạn. Một vài người hầu trong vương phủ lần lượt rời đi, bọn họ phải đi vì nơi đây xảy ra chiến loạn. Kỳ Thủy Thành bị Thiên Hành Đế Quốc chiếm cứ. Bây giờ trong vương phủ rộng lớn chỉ còn lại Vương Lâm cùng một lão bộc già nua. Thời gian xoay chuyển không ngừng trôi đi như trước, xuân hạ thu đông lần lượt thay đổi mấy lần, nhoáng một cái lại qua 5 năm. Vương Lâm vẫn như cũ, mỗi ngày đều ngồi trong sân với lão bộc già làm bạn ở bên cạnh. Cuộc sống bình thường làm tâm ý của hắn trong hơn 50 năm nay dần dần thăng hoa. Không lâu sau, đến khi Vương Bình 62 tuổi, hắn thoạt nhìn có chút già nua. Bây giờ, hắn bắt đầu hoài niệm về quá khứ, nhớ về 28 năm bên phụ thân. Ở bên cạnh, Thanh Nghi cũng đã già, những nếp nhăn nói lên trên mặt, nhưng ánh mắt của nàng nhu tình càng đậm. Mặc dù những năm gần đây, bọn họ vẫn không thể có con nối dõi. Ngày hôm nay, rốt cuộc Vương Bình đã đưa ra một sự lựa chọn. Bây giờ, Vương Bình quyết định rời bỏ vị trí trí tôn nhân gian, đem Giang Sơn này đưa cho một cận thần vẫn theo hắn. Sau đó, hắn cùng vợ mình rời đi. Cứ như vậy, xe ngựa chậm rãi đi trên đường Kỳ Thủy Thành, chạy tới nhà phụ thân mình. Lá rụng cuối cùng cũng về cội, người tha phương cuối cùng cũng sẽ trở về bên cạnh người thân. Theo những chiếc lá rụng xuống đất, Kỳ Thủy Thành khoảng cách ngày càng gần. Vương Lâm ngồi trong sân, lão bộc duy nhất 3 năm trước đã qua đời, trong phòng lớn này chỉ có một mình hắn. Trước người hắn đặt một cái bàn, bên cạnh còn 2 chiếc ghế, trên bàn có vài món ăn sáng, một bầu rượu cùng 3 đôi đũa. Đồ ăn vẫn còn hơi nóng, mùi hương thơm tràn đầy, gió thổi qua cuốn ra xa ngoài phủ. Một tiếng vó ngựa truyền tới, đồng thời tiếng bánh xe để xuống đường vang lên. Tiếng động quanh quẩn dừng ở ngoài phủ, chỉ có vài tiếng ngựa hí thật dài, dường như nói cho người khác biết xe ngựa đang tới.
Trên xe ngựa, Phương Bình đi xuống, cười ôn hòa với Thanh Nghi rồi cầm tay nàng đi vào cửa lớn. Trên cửa vẫn còn 2 chữ Vương Phủ, dường như chứng kiến nhiều năm tháng tang thương. Màu xanh kia đã biến mất, thay vào đó là màu đỏ. Vừa vào, nhìn thấy cha mình đang ngồi đó giống như chờ đợi, Vương Bình trong bộ dáng già nua rưng rưng nước mắt nói: "Phụ thân, con về rồi đây." Nghe vậy, Vương Lâm ngẩng đầu đứng dậy, khoảnh khắc này hắn đã đợi 35 năm rồi, mang theo ánh mắt ngấn lệ, hắn chậm rãi đáp: "Qua đây ngồi xuống đi, thức ăn vẫn còn nóng." Nghe vậy, Phương Bình kinh ngạc nhìn phụ thân mình, hắn rưng rưng nước mắt nói: "Phụ thân." Dứt lời, Phương Bình mang dáng vẻ già nua, dùng hết sức mình quỳ trên mặt đất, 2 hàng nước mắt ướt đẫm vạt áo. Thanh Nghi cũng quỳ gối ở bên cạnh, nhỏ giọng nói: "Cha." Vương Lâm thấy vậy thì liền tiến lại, hắn nâng Vương Bình cùng Thanh Nghi đứng dậy, nhỏ giọng nói: "Ăn cơm đi." Nói rồi, cả ba cùng nhau ngồi lên bàn và gắp từng miếng thức ăn. Bữa ăn này, ăn thật lâu, có một loại cảm giác ấm áp nổi lên trong lòng Vương Bình. Loại cảm giác này hắn đã không thấy 35 năm rồi. Thật lâu sau Vương Bình mới buông chiếc đũa, nhìn phụ thân rồi chợt yên lặng. Thấy thế, Vương Lâm nhìn Vương Bình chậm rãi nói: "Bình Nhi, con muốn hỏi cái gì?" "Cha, con muốn biết chuyện của mẫu thân con." "Ta kể cho các con nghe một chuyện xưa. Ở một địa phương cách nơi này rất xa, có một tinh cầu tu chân, tên của nó là Chu Tước." Nói đến đây, tình hình ảnh xa xưa hiện lên trong mắt Vương Lâm, hắn kể về toàn bộ hành trình tu chân gian nan của mình. Nghe xong, Vương Bình kinh ngạc nhìn phụ thân, hắn mắt đẫm lệ, Thanh Nghi cũng chìm đắm trong câu chuyện này, nàng cũng khóc nghẹn. Cả hai vợ chồng đều hiểu, nhân vật chính trong chuyện này chính là phụ thân Vương Bình, lão nhân trước mắt, nữ tu kia tên là Liệu Mi. Đến khi chuyện xưa của Vương Lâm nói xong, hắn cầm bình rượu, uống một ngụm lớn, nhìn lên không trung, không nói gì nữa. Cứ thế, khoảnh khắc đó tất cả mọi người rơi vào im lặng. Một lâu sau, Vương Bình khàn khàn nhỏ giọng nói: "Chuyện xưa rất êm tai, cha, con mệt mỏi rồi." Dứt lời, Vương Bình cùng vợ mình đứng lên, cả hai đi vào nhà sâu trong đại viện. Đến đây, toàn bộ sân viện chỉ còn lại một mình Vương Lâm, yên lặng ngồi một chỗ, ngẩn ngơ nhìn ra xa. Gió thu hơi lạnh, ban đêm ngày càng lạnh hơn, thổi tới bốn phía, đem một chút lá rụng thổi bay đi rất xa. Cũng không biết trải qua bao lâu, Vương Lâm than nhẹ, cúi đầu, cầm lấy bầu rượu đặt lên trên miệng, lại phát hiện ra rượu đã hết rồi. Còn Vương Bình, hắn ngồi ở trong phòng, nhìn trăng sáng trên cao, ánh mắt lộ ra vẻ thống khổ. Thanh Nghi ngồi bên cạnh hắn không nói gì, chỉ yên lặng làm bạn. Yên lặng một hồi, Vương Bình mới lẩm bẩm: "Thì ra đây là đáp án, ta đã đợi hơn 60 năm rồi. Thì ra ta được sinh ra từ oán khí." Nói rồi, Vương Bình khóc nức, trên mặt lộ ra vẻ chua xót và phiền muộn nồng đậm, rồi chạy tới ôm chặt lấy người vợ của mình. Sáng sớm hôm sau, Vương Bình cùng Thanh Nghi đã đứng ở cửa bên ngoài Vương phủ. Vẫn như năm đó rời đi, từ đầu tới cuối, hắn không nói với phụ thân một câu nào, cũng không nhìn cha lấy một cái, cả hai vợ chồng cứ thế rời đi. Hắn không biết rằng, trong khoảnh khắc hắn rời đi, một ánh mắt từ xa nhìn theo xe ngựa, trong ánh mắt này lộ ra tang thương. Lặng nhìn một hồi lâu, Vương Lâm mới ngẩng đầu nhìn trời cao trống vắng lẩm bẩm nói: "Có lẽ sẽ có một ngày con sẽ suy nghĩ cẩn thận hơn." Cùng lúc đó, Vương Bình ngồi trong xe ngựa, hắn không biết muốn đi nơi nào, chỉ có phía trước mù mịt. Hắn lẩm bẩm: "Thanh Nghi, ta mệt mỏi quá rồi, tìm một sơn thôn nào yên tĩnh, chúng ta ở lại đi." Nghe vậy, Thanh Nghi gật đầu, ánh mắt vô cùng ôn nhu. Tiếp theo, hai người dừng lời ở một sơn thôn hẻo lánh, cùng nhau bắt đầu một cuộc sống mới nơi tuổi già. 10 năm trôi qua tại sơn thôn, Vương Bình sống trong sự bình lặng, lấy việc điêu khắc làm lệ sống. Hắn tạc lại hình ảnh người cha lúc trẻ, dồn hết tâm trí và ký ức vào từng vết gọt đẽo. Hắn đã hiểu ra tại sao cha lại chọn cho hắn một cuộc đời phàm nhân thay vì bước vào con đường tu chân khốc liệt. Trong lúc đó, Thanh Nhi vẫn dịu dàng bên cạnh, chấp nhận ra đi cùng người mình yêu, coi tu vi Nguyên Anh chỉ như bụi bặm so với tình cảm nhân gian. Còn Vương Lâm ở Kỳ Thủy Thành, mái tóc hắn đã hoa râm, sống trong trạng thái vô tâm nhưng lại thấu triệt thiên đạo sâu sắc nhất. Hắn quan sát sinh tử luân hồi qua nhành cây, ngọn cỏ, thấy được sự cân bằng vi diệu của tạo hóa, từ đó cảm ngộ lại càng rõ rệt hơn. Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm cùng con sẽ có những trải nghiệm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 141 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!